Triệu Lệ Dĩnh mua giày tặng Phùng Thiệu Phong. Dù không sống chung, nhưng anh vẫn có thể thể hiện tình cảm bằng cách đi giày đôi. Triệu Lệ Dĩnh và đôi giày tặng Phùng Thiệu Phong, một món quà nhỏ, một tình cảm lớn chóng làng giải trí Hoa ngữ, nơi mà mọi hành động dù nhỏ nhất của các ngôi sao cũng có thể trở thành tiêu điểm bàn tán. Tờ hờ câu chuyện về Triệu Lệ Dĩnh mua giày tặng Phùng Thiệu Phong đã trở thành một đề tài gây xôn xao. Dư luận, người ta vẫn thường nghĩ, sau khi ly hôn, mối quan hệ giữa hai người nổi tiếng khó có thể duy trì sự gần gũi. Nhưng với Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, dường như tình cảm của họ vẫn âm thầm được thể hiện qua những chi tiết tưởng chừng rất nhỏ bé, nhưng lại vô cùng ý nghĩa. Theo nguồn tin từ một số paparazzi, trong một lần đi mua sắm, Triệu Lệ Dĩnh đã dừng lại khá lâu ở quầy giày nam. Cô thử, chọn, so sánh và cuối cùng quyết định mua một đôi giày thể thao nam tính. Cờ một kiểu dáng đơn giản nhưng tinh tế, đặc biệt, trong giỏ hàng của cô còn có thêm một đôi giày nữ, kiểu dáng tương tự, chỉ khác kích cỡ. Điều này khiến nhiều người đặt câu hỏi, phải chăng đây là giày đôi dành cho cô và Phùng Thiệu Phong, ở thời điểm mà cả hai không còn sống chung dưới một mái nhà. Việc Triệu Lệ Dĩnh chủ động mua giày cho chồng cũ đã gợi lên nhiều suy nghĩ. Với người ngoài, đó chỉ là một món đồ bình thường, nhưng với những ai từng trải qua tình yêu, từng chia sẻ kỷ niệm với người mình thương, họ hiểu rằng giày không chỉ là vật dụng che chở đôi chân, mà còn là biểu tượng đồng hành trên mọi nẻo đường. Trong văn hóa hiện đại, giày đôi là một khái niệm lãng mạn. Các cặp đôi yêu nhau thường chọn mang giày đôi như cách khẳng định dù chúng ta ở đâu, đi đâu, thì bước chân của hai người vẫn hướng về cùng một con đường. Điều đáng nói ở đây là Phùng Thiệu Phong đã thực sự mang đôi giày mà Triệu Lệ Dĩnh tặng. Nhiều fan phát hiện ra anh xuất hiện ở sân bay, tham dự sự kiện hay thậm chí chỉ đi dạo cùng bạn bè đều thường xuyên diện đôi giày quen thuộc kia. Và điều bất ngờ là trong những bức ảnh đời thường, người ta bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh cũng mang đôi giày nữ giống hệt. Điều này như một lời xác nhận thầm lặng, dù không còn sống cùng nhau, dù mỗi người vẫn có cuộc đời riêng, nhưng họ vẫn có một sự kết nối vô hình. Đó không chỉ là sự quan tâm, mà còn là một cách âm thầm gửi gắm tình cảm. Không cần phô trương, nhưng vẫn đủ để trái tim người kia cảm nhận được. Cư dân mạng, đặc biệt là những người hâm mộ cặp đôi Phong Dĩnh, đã lập tức dậy sóng. Trên Weibo, hàng loạt hashtag như tờ giờ, ulznhmuag, itngphngth, upphong hay giải hữu Phong Dĩnh đã leo lên top tìm kiếm. Có người xúc động, viết, họ có thể không nói ra, nhưng giày đôi chính là minh chứng cho tình cảm vẫn còn tồn tại. Đây là cách yêu thầm lặng mà. Trưởng thành mới hiểu, cờ người lại lãng mạn, tình yêu không cần hoa hồng, không cần nhẫn kim cương, chỉ cần cùng mang một đôi giày cùng bước đi, thế là đủ. Tất nhiên, cũng có những ý kiến hoài nghi, có khi nào đây chỉ là chiêu trò quảng bá của thương hiệu giày không? Nhưng khi truyền thông điều tra, nhãn hiệu mà họ mang không hề liên quan đến hợp đồng quảng cáo nào cả. Điều đó càng khiến dư luận tin rằng đây là hành động tự nhiên, sở tờ phát từ tình cảm thực sự. Người ta thường nói, muốn đi nhanh thì đi một mình, muốn đi xa thì đi cùng nhau. Với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, đôi giày không đơn giản chỉ là vật dụng, mà là một cách để họ nhắc nhở bản thân, dù có khoảng cách, dù có sóng gió, họ vẫn bước chung trên một chặng đường nào đó, ít nhất là trên hành trình nuôi dưỡng con trai chung. Đặc biệt, trong văn hóa Á Đông, tặng giày đôi còn mang ý nghĩa mong muốn được đồng hành lâu dài. Nhiều fan đã không khỏi liên tưởng, phải chăng đây là tín hiệu cho thấy cả hai đang dần hàn gắn. Một trong những khoảnh khắc gây sốt là khi paparazzi chụp được cảnh Phùng Thiệu Phong xuống sân bay Thượng Hải. Anh mặc đồ đen, đeo kính râm che đi gương mặt mệt mỏi, nhưng đôi giày dưới chân thì không thể che giấu. Người hâm mộ ngay lập tức nhận ra đó chính là đôi giày Triệu Lệ Dĩnh từng mua. Không dừng lại ở đó, chỉ vài ngày sau, Triệu Lệ Dĩnh cũng xuất hiện ở Bắc Kinh với đôi giày nữ giống hệt. Hai bức ảnh được đặt cạnh nhau đã tạo nên một cơn bão trên mạng xã hội. Các fan bình luận rằng họ có thể không ở cạnh nhau, nhưng vẫn bước đi cùng nhau theo một cách riêng. Điều khiến nhiều người tò mò nhất chính là mối quan hệ hiện tại của cả hai. Họ không tuyên bố tái hôn, cũng không phủ nhận việc thường xuyên liên lạc, nhưng hành động âm thầm như giày đôi lại khiến khán giả càng thêm hy vọng. Có người cho rằng đây là một mối quan hệ hơn cả bạn bè, nhưng chưa thể gọi lại là vợ chồng. Một trạng thái lửng lơ mập mờ nhưng vẫn đầy cảm xúc. Có thể họ chưa sẵn sàng công khai chuyện quay lại, hoặc đơn giản chỉ muốn giữ cho mình một góc riêng bình yên, tránh xa thị phi của làng giải trí. Giới truyền thông phân tích rằng hành động tặng giày của Triệu Lệ Dĩnh có thể là một phần
trong sự hòa giải ngầm giữa cô và Phùng Thiệu Phong. Trong nhiều cuộc phỏng vấn gần đây, cả hai đều tránh né khi được hỏi về đời tư, nhưng lại luôn giữ thái độ tôn trọng lẫn nhau. Một số tạp chí giải trí còn khẳng định, giày đôi có thể là cách họ tạo nên một sợi dây gắn kết, vừa riêng tư vừa không quá lộ liễu. Nó giống như một tín hiệu bí mật, chỉ dành cho những ai thật sự tinh ý mới nhận ra. Nếu tình yêu tuổi trẻ thường ồn ào kịch tính, thì tình yêu trưởng thành lại được thể hiện bằng những hành động giản dị mà sâu sắc. Đôi giày chính là minh chứng rõ nhất. Không cần lời hứa hoa mỹ, không cần phô trương, chỉ cần một đôi giày, một cách để nói: anh vẫn ở đây, em vẫn ở đây, chúng ta vẫn đồng hành. Câu hỏi lớn nhất mà khán giả đặt ra, liệu đôi giày có mở ra cơ hội để họ tái hợp, hay đó chỉ là một cách duy trì mối quan hệ bạn bè tốt đẹp sau ly hôn? Câu trả lời có lẽ chỉ thời gian mới chứng minh. Nhưng rõ ràng, thông qua đôi giày, thông qua những hành động âm thầm, chúng ta thấy rằng tình cảm giữa họ chưa bao giờ biến mất. Nó có thể lặng lẽ, nhưng vẫn tồn tại, bền bỉ và ấm áp. Câu chuyện Triệu Lệ Dĩnh mua giày tặng Phùng Thiệu Phong không chỉ đơn thuần là một tin tức giải trí, nó giống như một lát cắt tinh tế về tình yêu trưởng thành. Không cần nói nhiều, không cần phô bày, chỉ cần một hành động nhỏ cũng đủ khiến cả thế giới rung động. Dù họ có tái hợp hay không, thì việc cùng mang một đôi giày đã là minh chứng rằng giữa họ vẫn có một sợi dây tình cảm đặc biệt. Một thứ tình cảm không ai có thể phủ nhận, cũng không dễ dàng cắt đứt. Những đôi giày mà Triệu Lệ Dĩnh lựa chọn cho Phùng Thiệu Phong không chỉ là vật dụng thường ngày, mà dường như còn trở thành sợi chỉ đỏ vô hình nối kết hai người. Truyền thông nhiều lần bắt gặp nam diễn viên xuất hiện trong các sự kiện, khi thì tại phim trường, lúc thì tại sân bay, đôi lúc trong những buổi đi chơi với bạn bè, và trên chân anh vẫn là đôi giày được cho là quà tặng từ Triệu Lệ Dĩnh. Sự lặp lại này không phải ngẫu nhiên, đó là một tín hiệu rõ ràng cho thấy anh trân trọng và coi món quà này như một phần ký ức riêng, gợi nhắc về một tình cảm đã qua nhưng chưa bao giờ mất hẳn. Đáng nói hơn, trong văn hóa phương Đông, tặng giày thường mang nhiều tầng ý nghĩa. Một số người cho rằng giày tượng trưng cho sự đồng hành, cho hành trình dài phía trước. Người tặng giày muốn cùng đối phương bước tiếp, đi qua những chặng đường dài dằng dặc của cuộc đời. Với Triệu Lệ Dĩnh, món quà ấy có thể là một thông điệp tinh tế. Dù hai người không còn chung một mái nhà, nhưng cô vẫn mong anh có thể mang theo bên mình chút ấm áp, chút sẻ chia từ người từng gắn bó sâu nặng. Các fan vì vậy mà không ngừng bàn luận. Trên mạng xã hội, hàng loạt bình luận xuất hiện. Đây rõ ràng là giày đôi, chẳng lẽ hai người vẫn còn tình cảm? Phùng Thiệu Phong chọn mang đúng đôi giày ấy trong lần xuất hiện công khai, chắc chắn không phải vô tình. Hay có thể đây là cách họ giữ mối liên kết ngọt ngào, dẫu chỉ là bạn bè. Những dòng suy đoán ấy khiến câu chuyện ngày càng lan rộng, làm dư luận khó phân định đâu là thực, đâu chỉ là tưởng tượng từ fan hâm mộ. Cũng phải nói rằng, sau ly hôn, cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều giữ kín chuyện riêng tư. Họ ít khi nhắc về nhau trong các buổi phỏng vấn, cũng không đưa ra bất kỳ phát ngôn chính thức nào liên quan đến tình cảm. Thế nhưng, những chi tiết nhỏ bé như một đôi giày, một ánh mắt chạm nhau trong sự kiện, hay thậm chí chỉ là sự trùng hợp trong trang phục, lại đủ khiến công chúng rộn ràng bàn tán. Có lẽ bởi vì fan vẫn chưa thể buông bỏ hy vọng tái hợp, và bản thân hai nghệ sĩ, trong vô thức, cũng chẳng thể xóa sạch dấu vết của một mối duyên đã từng sâu nặng. Phùng Thiệu Phong, người đàn ông được đánh giá là phong độ ga lăng, lại càng trở nên dịu dàng mỗi khi gắn với hình ảnh giày đôi. Anh từng nói trong một buổi trò chuyện thân mật rằng, tôi tin có những thứ không cần nói ra, chỉ cần một hành động nhỏ thôi, đối phương cũng sẽ hiểu. Câu nói này, khi đặt trong bối cảnh hiện tại, càng khiến khán giả nghĩ ngay đến việc anh vẫn giữ tình cảm với Triệu Lệ Dĩnh. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh với hình ảnh một người phụ nữ độc lập, mạnh mẽ, tự mình gây dựng sự nghiệp, chăm sóc con trai, lại bất ngờ để lộ hành động tinh tế, đầy tình cảm. Chính sự đối lập ấy càng làm câu chuyện thêm cuốn hút. Người ta bắt đầu hình dung, liệu trong lòng cô có khi nào nghĩ đến ngày hai người lại cùng nhau bước đi trên cùng một con đường, với đôi giày đôi như một biểu tượng tái hợp. Những giai thoại về giày đôi đã trở thành chủ đề nóng trên mạng, thậm chí một số fan còn chế ảnh ghép hình hai người cùng diện giày giống nhau để lan tỏa niềm tin vào tình yêu chưa tắt. Dù chỉ là trò đùa vui, nhưng sâu xa vẫn phản ánh tâm nguyện chung, mong Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tìm lại hạnh phúc bên nhau, vì họ từng là một cặp đôi đẹp, từng viết nên câu chuyện tình khiến hàng triệu người ngưỡng mộ. Có thể nói, đồ một giày không chỉ là một món quà, nó là biểu tượng của tình cảm âm thầm, của sự đồng hành dù xa cách, và biết đâu, chính từ những chi tiết giản đơn